Dạo gần đây lướt điện thoại hay xem thời sự, chúng ta thấy những cái dòng tít nghe mà đau xót vô cùng. Cuba mất điện diện rộng, người dân xếp hàng dài chờ mua nhu yếu phẩm. Rồi mới nhất là lời kêu gọi thay đổi mô hình kinh tế khẩn cấp từ chính những người lãnh đạo Cuba. Lúc này một câu hỏi được nhảy ra ngay trong đầu của chúng ta. Tại sao Cuba khó khăn trăm bề như vậy mà không học tập Việt Nam? Cứ đổi mới là xong ngày ấy mà. Thực ra thì câu chuyện không hề đơn giản là muốn hay không. Nó là một tình huống cực kỳ lắt léo với những quân bài nghiệt ngã mà Cuba đang phải đối mặt. Chúng ta nhìn Cuba ở khu vực Caribe thì tưởng như đó là vị trí địa lý vàng, nhưng không hẳn là như vậy. Cái khó đầu tiên mà chúng ta nhắc đến chính là vị trí địa lý định mệnh của Cuba. Các bạn cứ tưởng tượng như thế này cho dễ hình dung. Việt Nam chúng ta thì nằm ở Đông Nam Á, xung quanh thì có những nước phát triển hơn chúng ta trong những giai đoạn trước như là Thái Lan, Malaysia, rồi bên trên là công xưởng thế giới Trung Quốc. Khi mà chúng ta mở cửa vào năm 1986, chúng ta bước vào một khu vực đang sôi sục làm ăn. Ai cũng muốn làm ăn, ai cũng muốn buôn bán, ai cũng muốn kết nối. Nhưng Cuba thì khác hoàn toàn. Họ là một hòn đảo đơn độc giữa biển Caribe và cái sự nghiệt ngã ở đây là họ nằm ngay sát nách của nước Mỹ. Khoảng cách từ Cuba đến bang Florida của Mỹ chỉ tầm khoảng 150 cây số. Nghĩa là nếu bạn đứng ở bờ biển Havana vào một ngày đẹp trời, cảm giác như chỉ cần bơi một chút là tới nơi. Đó là cái miêu tả mang tính hình tượng như vậy thôi. Và chính vị trí sát sạt này đã biến Cuba trở thành tiền đồn của những cuộc đối đầu ý thức hệ suốt hơn nửa thế kỷ. Khi một quốc gia nhỏ bé chọn con đường đi ngược lại với ý muốn của siêu cường số 1 thế giới nằm ngay cạnh nhà mình, thì cái giá phải trả là cực kỳ đắt. Trong khi Việt Nam có biên giới đất liền bao la với các nước láng giềng để giao thương, để mà trao đổi hàng hóa, thì Cuba bốn bề đều là biển. Mỹ chỉ cần giăng một cái lưới cấm vận quanh hòn đảo này là coi như Cuba bị nhốt trong một lồng kính giữa đại dương. Thế nên vị trí địa lý vốn là thiên đường du lịch ấy, chớ trêu thay lại trở thành một bức tường giam lỏng kinh tế vô hình nhưng vô cùng kiên cố với Cuba. Nhiều người thì hay bảo, ôi rồi, Mỹ cấm vận thì mình làm ăn với nước khác, thiếu gì đối tác. Nhưng lệnh cấm vận của Mỹ đối với Cuba nó không giống bất kỳ lệnh cấm vận nào khác trên thế giới. Nó không chỉ đơn giản là chuyện Mỹ không mua đường hay là không mua xì gà của Cuba, mà là một hệ thống luật cực kỳ khác biệt. Nó nhắm vào bất cứ ai dám bén mảng làm ăn với hòn đảo này. Các bạn hãy hình dung đến đạo luật Hamilton. Nó quy định rằng bất kỳ công ty nước ngoài nào, dù là của Nhật, Pháp, Canada hay là bất kỳ nước nào, nếu lỡ đầu tư vào một cái nhà máy hay mảnh đất nào ở Cuba mà trước đây từng thuộc sở hữu của người Mỹ, tức là trước năm 1959, thì lãnh đạo công ty đó sẽ bị Mỹ cấm nhập cảnh, thậm chí bị kiện ra tòa án Mỹ. Chưa dừng lại ở đó, đòn hiểm nhất nằm ở hệ thống tài chính. Mỹ kiểm soát đồng đô la Mỹ và hệ thống thanh toán quốc tế. Chỉ cần một ngân hàng ở châu Âu dám chuyển tiền giúp Cuba mua một lô thuốc men hay lương thực bằng đồng đô la Mỹ, Mỹ sẽ lập tức phạt ngân hàng đó hàng tỷ đô. Chính vì thế các ngân hàng lớn trên thế giới đều nhìn Cuba như là nhìn vào hố đen. Ai cũng sợ bị liên lụy và tránh xa. Kết quả là Cuba muốn mua một cái đinh ốc hay một tấn lúa mì cũng phải đi đường vòng qua 3-4 nước, chi phí đội lên gấp mấy lần. Và có khi tiền gửi đi rồi mà hàng không về được vì bị tắc ở khâu thanh toán. Đây chính là lý do vì sao Cuba dù rất muốn đổi mới, muốn mở cửa, nhưng cánh cửa đó đã bị khóa chặt từ bên ngoài bởi một gọng kìm tài chính không lối thoát. Giờ hãy quay trở lại với Việt Nam. Để hiểu tại sao Việt Nam đổi mới thành công nhanh chóng, chúng ta cần nhìn vào xuất phát điểm. Đó là năm 1986. Năm 1986 thì Việt Nam là một trong những nước nông nghiệp rất thuần túy. 80-90% dân số là những người nông dân. Khi mà chúng ta đưa ra chính sách khoán 10, cởi trói cho người nông dân, cho phép họ được giữ lại phần sản phẩm dư thừa sau khi nộp thuế, thì lập tức một luồng sinh khí mới bùng nổ. Người nông dân Việt Nam vốn có sẵn đất, có sẵn sức lao động, họ chỉ cần cái gật đầu của chính sách là biến Việt Nam từ chỗ thiếu ăn trở thành một cường quốc xuất khẩu gạo chỉ sau vài năm. Đó là một cách mạng từ dưới lên, đánh thẳng vào cái dạ dày của đa số người dân nên hiệu quả thấy rõ ngay lập tức. Và nói như người Việt Nam chúng ta vẫn hay nói vui, đó là đói thì phải lần. Nhưng ngược lại, Cuba từ trước cách mạng đã là một nước có mức độ đô thị hóa rất cao. Người dân Cuba chủ yếu làm việc trong các nhà máy đường, trong ngành dịch vụ và du lịch. Họ không có một tầng lớp nông dân tự cung tự cấp đông đảo như Việt Nam để làm động lực thay đổi từ gốc. Nền nông nghiệp của Cuba phụ thuộc nặng nề vào phân bón, máy móc và nhiên liệu nhập khẩu. Khi kinh tế khó khăn, không có tiền nhập dầu cho máy cày, không có phân bón hóa học, thì dù có khoán thế nào, mảnh đất cũng khó lòng tự nở hoa. Cuba rơi vào một cái vòng luẩn quẩn. Thiếu tiền, thiếu ngoại tệ nên không có vật tư nông nghiệp, dẫn đến thiếu lương thực. Mà thiếu lương thực thì lại phải dùng chút ngoại tệ ít ỏi còn lại để đi nhập khẩu đồ ăn, khiến cái nghèo cứ bám giết không buông. Thêm nữa,
Một trong những lý do khiến Cuba chưa thể bứt phá như Việt Nam chính là sự nghiệt ngã của mối quan hệ anh em. Trong lịch sử, kinh tế Cuba giống như một thực thể sống dựa vào những nguồn viện trợ khổng lồ để tồn tại. Thời chiến tranh lạnh, Liên Xô là bầu sữa lớn nhất. Họ mua đường của Cuba với giá cao ngất ngưởng và bán dầu cho Cuba với giá rất rẻ. Khi Liên Xô sụp đổ vào năm 91, Cuba mất đi 80% thị trường xuất khẩu và nhập khẩu nữa chỉ sau một đêm. Các bạn cứ tưởng tượng một người đang đi bộ mà bị rút mất đôi chân. Đó chính là tình cảnh của Cuba lúc đó. Thời kỳ được gọi là giai đoạn đặc biệt với những cơn đói và bóng tối bao trùm. Sau Liên Xô, Cuba may mắn tìm được phao cứu sinh mới, đó là Venezuela, dưới thời cố Tổng thống Hugo Chavez. Hai nước thiết lập một cơ chế đổi trác chưa từng có. Cuba gửi hàng vạn bác sĩ, chuyên gia sang giúp Venezuela. Đổi lại, Venezuela cung cấp dầu thô với giá ổn định cho Cuba. Nhưng cuộc sống không cứ tiếp diễn như mãi. Những năm gần đây, bản thân Venezuela cũng rơi vào khủng hoảng kinh tế trầm trọng, lạm phát phi mã. Nguồn dầu cung cấp cho Cuba cứ thế vơi dần, rồi bị cắt giảm mạnh. Rồi sự kiện vào đầu năm 2026, có lẽ là ai cũng biết Tổng thống Venezuela như thế nào. Một lần nữa, Cuba lại rơi vào cảnh hụt hẫng. Việt Nam chúng ta thì sao? Việt Nam sau đổi mới đã rất khéo léo trong việc đa phương hóa, đa dạng hóa quan hệ, không phụ thuộc vào bất kỳ ai. Còn Cuba, do bị Mỹ cấm vận quá chặt, họ không có nhiều lựa chọn và buộc phải gắn vận mệnh của mình và những người bạn cũng đang đầy dẫy khó khăn, khiến quá trình tự chủ kinh tế trở nên gian nan gấp bội với Cuba. Ngày xưa chúng ta đi học thì luôn được dạy như thế này: con người là yếu tố sống còn, con người là yếu tố quan trọng nhất. Và chúng ta hãy nói về con người, yếu tố con người và cách quản lý. Các nhà lãnh đạo Cuba không phải là không thấy những gì Việt Nam đã làm. Họ thậm chí còn cử rất nhiều đoàn đại biểu sang học tập kinh nghiệm của chúng ta. Tuy nhiên, họ có một nỗi sợ rất lớn, đó là nỗi sợ mất ổn định. Với một quốc gia nằm ngay sát nách đối thủ lớn, mọi sự thay đổi quá nhanh, quá ồ ạt về kinh tế đều có thể dẫn đến những xáo trộn về xã hội mà các thế lực bên ngoài có thể lợi dụng để can thiệp. Họ nhìn thấy bài học từ sự sụp đổ của Liên Xô và Đông Âu, nên mỗi bước đi của Cuba đều cực kỳ thận trọng, đôi khi thận trọng đến mức chậm chạp. Hơn nữa, Cuba có một hệ thống an sinh xã hội với giáo dục, y tế hoàn toàn miễn phí, một niềm tự hào của cách mạng. Khi chuyển sang kinh tế thị trường, họ lo sợ những thành quả này sẽ bị xói mòn và Cuba không còn là Cuba nữa. Việt Nam mình khi đổi mới cũng phải đấu tranh rất nhiều để dung hòa giữa thị trường và định hướng, nhưng chúng ta có điều kiện thuận lợi để thử sai và sửa sai. Còn Cuba, họ cảm giác như mình không có cơ hội để sửa sai, vì chỉ cần một kẽ hở nhỏ, áp lực từ bên ngoài sẽ ập đến ngay lập tức. Nhưng tin vui là giai đoạn này dường như là Cuba cũng đang cố gắng để phá băng. Việc lãnh đạo Cuba dùng những từ như là khẩn cấp, chấp nhận mở cửa cho doanh nghiệp tư nhân và kêu gọi kiều dân đầu tư chính là dấu hiệu cho thấy họ sẵn sàng cho một cuộc đổi mới thực sự, dù muộn nhưng vẫn là vô cùng cần thiết. Cảm ơn các bạn đã cùng mình đi hết câu chuyện này. Hóa ra cái khó của Cuba không phải là họ bảo thủ hay không phải là họ không thích làm, mà là họ đang phải vượt chướng ngại vật với đôi chân bị xích trong một điều kiện thời tiết cực kỳ khắc nghiệt. Hiểu được điều này, chúng ta lại càng thêm trân trọng sự kiên cường của họ và hiểu vì sao Việt Nam chúng ta kiên cường vượt khó trong giai đoạn trước. Bạn nghĩ sao về những bước đi mới của Cuba? Liệu Cuba có đổi mới thành công hay không? Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.